biển Thái Bình dạt dào. Tình mẹ tha thiết như dòng suối hiền ngọt ngào. Lời mẹ mãi như đồng lúa chiều dị dào. Tiếng ru bên thềm trăng tà soi bóng mẹ. Lòng mẹ thương con như vầng trăng tròn. Quảng thân gầy mẹ hiền, một sương hai nắng cho bạc mái đầu buồn phiền. Ngày đêm xóm tối vui cùng con nhỏ một niềm. Tiếng ru êm đêm mẹ hiền năm tháng chiến. Quảng thân gầy mẹ hiền, một sương hai nắng cho bạc mái đầu buồn phiền. Ngày đêm xóm tối vui cùng con nhỏ một niềm. Tiếng ru êm đêm mẹ hiền năm tháng chiến. Mẹ của tôi nhớ ngài
trong mẹ mừng muốn khóc, con cúi đầu mà lòng rưng rưng. Bao năm qua mẹ luôn nhắc con, ghi nhớ hoài câu nói mẹ hiền, sống sao cho được người thân mến, con nghe mẹ. Nam mô A Di Đà Phật. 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 Nam mô A Di Đà Phật.
Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nắng phơi sương, thân hao gầy, nhìn mẹ xót thương. Nước mắt bao giờ chảy ngược người ơi. Mong con nên người, lòng mẹ được với. Xin ông trời ban cho phước lành, con giải khờ được lớn khôn nhanh. Thân heo mòn, lòng mẹ thương con. Mẹ ơi, mẹ nuôi con như biển phù lai làng ngơ. Con nuôi mẹ mà kể tang thế ngày. Hò ơi hò, người ơi đời bề dâu ôi, cuộc đời bề dâu, tóc pha màu mẹ hiền còn đâu.
cho con những lỗi lầm con đã làm cho mẹ buồn phiền, lo lắng cho con. Giờ này con đã nên người, mẹ ơi, giờ này mẹ ở nơi đâu? Báo hiếu chưa tròn cha mẹ còn đâu, bao đêm âu sầu nhỏ lệ con tim. Con hối hận giờ quá muộn màng, suốt cuộc đời sám hối ăn năn, biết bao giờ gặp lại mẹ yêu. Chín tháng mười ngày mang nặng đẻ đau, nơi khu con nằm chỗ ướt mẹ lăn. Bye.
phong hiền quá dễ hướng linh, quê thần siêu nơi tội tình hiền dịch con trần ai bông sen dinh phẩm dường khai Phật phèn họ tí cho ngay nhất thừa cầu sinh chư Phật tiết đưa hồn về cực lạc sai xưa phát mồm phong hiền quá dễ hướng linh Phật tử anh ta lên thị sĩ pháp danh diệu hùng nhất dĩ danh hồn thượng thượng thọ nhất ba linh nhị nhớ tuê nhất dĩ danh hồn huệ hương long trưởng thượng tam giới cộng thành phật đạo lớn Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
ơi. Thương con núi dài chẳng đầy dưới, nói dòng tay lớn gì Thank you.
thọ tam quy, giới pháp danh diệu thuần nhất vị chánh hồn. Lâm chung mà ngại quý máu niên, lục hoạt nhị thập nhật thời quý tây, nơi cực lạc quá thân thừa tài, áo thấp bảo thủ thầm hơi tâm ma cửu đài. Quan âm thay chí cơ đồng hàng Bồ Tát Thanh Tăng. Họ khi ôi quen nước hoàng hướng đàm mạng cõi là thần chú trừ tiêu não phiền, trí huệ năng lực vô biên, dẫn đường giải thoát qua bên giác ngàn. Nguồn pháp thông thường còn, người sanh năng có diệt, sanh tử như thủy triều, diệt tận chân phương thiện, pháp bệnh sống không bệnh, người đời ai cũng chết, chết mục tiêu cuộc đời. Tung huy lời Phật dạy, kiếp sống trong ngăn ngụy, các dư cổ một hư, tâm thanh tịnh chân như, niết bàn vô sanh nghiệp. Đà Phật, Nam Mô A Di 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 Đà Phật, Nam Mô Nam Mô A Di Đà Phật. Nam Mô Quán Thế Âm.
tại tôi sớm được giảng sanh tây phương cực lạc. Và chúng con cũng xin cầu xin những người tất độ, ông bà cha mẹ nội ngoại nên cũng rất nhiều các gia thành của bà lê trị sĩ có đến dự cùng những người được siêu sanh tịnh độ. Nhân viên đến đây vô nơi phá giới chúng sanh được trọn thành Phật đạo sinh ở trên chư Phật chúng minh. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô về con mình, mẹ nhắn với thằng hai, mẹ nhớ hoài thằng ba. Tụi nó đã về chưa? Về với làng quê nghèo, về với tiếng âu ơ, mẹ hát ngày nằm nôi. À ơi ơi tiếng ru vang trưa hè, đêm đêm tiếng mẹ còn ru buồn hiu.
nào còn bé trong vòng tay mẹ. Kẹo kẹt tiếng bóng chưa hè mẹ ru. Ôi tiếng ầu ơ thiết tha, năm tháng lời mẹ vẫn ru. Bên mái tranh nghèo cuộc đời sương gió, tóc mẹ bạc màu. Nặng quằn đôi gánh táo tận nuôi con. Ôi những mùa đông bút ra, hơi thở mẹ sưởi ấm con, tròn giấc mơ dài. Mẹ ơi, mẹ là dòng sữa ngọt ngào chảy vào tim con. Mẹ ơi, bao năm qua lời mẹ ru cho con ngày trưởng thành. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Thank you.
nặng mang nuôi dưỡng bao tháng ngày, nay con đã lớn khôn. Công ơn cha mẹ cao quý, khi còn trông nôi mẹ cha khó nhọc đêm ngày, lúc trai gió chờ trời mẹ cha nào được mai con lớn thành danh mẹ cha tóc đa bạc, con có nhớ ơn người để phụng dưỡng mẹ cha bao tháng năm nhọc nhằn, mẹ cha không quán ngại mong sao con được vui. Khi con lớn khôn mỗi lúc xa vắng nhà, mẹ cha trông ngóng từng giờ chờ tin con, ôi tấm lòng mẹ cha cao lớn hơn biển trời. Ai ơi con nhớ lời, vợ chồng mất đi còn dễ kiếm dễ tìm, mẹ cha mất đi biết tìm kiếm nơi nên. Nhớ phần làm con thì luôn báo hiếu cha mẹ, để đời sau con cháu noi theo, thờ cha kính mẹ mới là đạo làm con. Thờ cha kính mẹ mới là đạo làm con. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Cuộc đời sinh ra mình nên nhớ mãi trong tâm, chữ hiếu đạo con ta phải để nằm lòng. Công cha nghĩa mẹ tựa như sông sâu biển rộng bao la, tham phú phụ bần còn đâu đạo nghĩa con người. Cuộc đời mưu sinh mình nên nhớ mãi trong tâm, cơm áo lợi danh không đánh đổi bằng tình. Công ơn dưỡng dục mẹ cha sanh như biển rộng non cao, tình thâm nghĩa nặng con xin nguyện khắc ghi lòng. Bạn ơi ở đời thay trắng đổi đen, làm sao sống cho nên người, tình thương gắn bó sống tâm an lành. Bạn ơi kiếp người ngăn lắm, bạn ơi mình nên có nghĩa có tình. Bao năm vất vả ngược xuôi, con nguyện ơn trời cầu cho nhân thế sống đời bình an. Cuộc đời mưu sinh mình nên nhớ mãi trong tâm, cơm áo lợi danh không đánh đổi bằng tình. Công ơn dưỡng dục mẹ cha sanh như biển rộng non cao, tình thâm nghĩa nặng con xin nguyện khắc ghi lòng. Bạn ơi ở đời thay trắng đổi đen, làm sao sống cho nên người, tình thương gắn bó sống tâm an lành. Bạn ơi kiếp người ngăn lắm, bạn ơi mình nên có nghĩa có tình. Bao năm vất vả ngược xuôi, con nguyện ơn trời cầu cho nhân thế sống đời bình an. Bao năm vất vả ngược xuôi, con nguyện ơn trời cầu cho nhân thế sống đời bình trở về cát buồn, manh áo nghèo nhung gấm cũng vậy thôi. Lắm cao sang bạc tiền thay thế vì lời danh hay kiếp nghèo, rồi ngày về có mang theo. Này là cây cây già dồn vụt ngã, hoa cũng tàn khô héo một đời hoa. Thế gian nơi sao còn gian dối nhiều, khổ đau cho kiếp người
rồi cuộc đời sẽ về đâu. Lòng đất sâu chôn vùi bao oán hận, lòng đất sâu chôn vùi những niềm đau. Còn có chăng linh hồn sương khói mờ, còn có chăng bia đá khắc tên người. Rồi ngày sau ta trở về cát bụi, bao tiếng đời lưu mãi vạn đời sau. Chiếc khăn tang chỉ làm thương tiếc người phủ quanh trên mái đầu, buồn cuộc đời cát bụi. Bao tiếng đời lưu mãi vạn đời sau. Chiếc khăn tang chỉ làm thương tiếc người phủ quanh trên mái đầu, buồn cuộc đời cát bụi hoang. Lòng đất sâu chôn vùi bao oán hận, lòng đất sâu chôn vùi những niềm đau. Còn có chăng linh hồn sương khói mờ, còn có chăng bia đá khắc tên người. Còn có chăng linh hồn sương khói trắng, còn có chăng rồi lại mất. Ngày còn bên nhau xin đừng gian dối nhau. Đời người bôn ba sinh tử ai từng qua, nhắm mắt xuôi tay cát bụi ta lại về. Nợ đời trả vay khách cho cuộc đời đây. Đời là phù dẻo hân sâu, đời thoáng qua như gió thoáng mây bay. Gặp nhau đây rồi xa nhau một ngày. Bước thời gian vô tình trôi qua vội, xin đừng trao lời đắng bờ môi. Đời bề sâu đừng thêm khổ cho nhau. Tình tan mau như nước trôi qua cầu. Nếm thương đau thấu hiểu ai khổ đau. Ôi cuộc đời
ngày ta bỡ ngỡ nhìn lại ta, tuổi xuân tàn mau, tóc xanh nay bạc màu, hội tiếc bao điều, thời gian đâu chờ ai, thoáng chốc trăm năm, ôi buồn một kiếp. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Phật đạo Thứ A Di Đà Phật Thứ A Di Đà Phật Nam Mô Tiếp Dẫn đạo Thứ A Di Đà Phật Nam Mô Tiếp Dẫn đạo Thứ A Di Đà Phật Nam Mô Tiếp Dẫn đạo Thứ A Di Đà Phật Nam Mô Tiếp Dẫn đạo Thứ A Di Đà Phật Nam Mô Tiếp Dẫn đạo Thứ A Di Đà Phật Nam Mô Tiếp Dẫn đạo Thứ A Di Đà Phật Nam Mô Đại Bi Quán Thế Âm Bồ Tát Nam Mô Đại Bi Quán Thế Âm Bồ Tát Nam Mô Đại Bi thank you.
đi khi ta còn lại. Cuộc tình nào đã xa khơi ta còn mãi nơi đây. Từng người tình bỏ ta đi như những dòng sông nhỏ. Ôi những dòng sông nhỏ, lời hẹn thề là những cơn mê. Chân ta về đêm khuya nhìn đường phố, thành phố hoang vu như đời mình quá cuộc tình. Làm sao em biết đời sống bình tĩnh? Đôi khi ta lắng nghe ta, bao nhiêu năm làm kiếp con người, chợt một chiều chẳng như vui lao úa trên cao sông đầy cho trăm năm tao chết một ngày. Mặt trời nào soi sáng tim tôi để tình yêu xoay mòn thành đá cuội. Xin úp mặt mình từ ngày trên đời này người
người giàu sang cũng như người nghèo khó. Trời đã ban cho ta cảm ơn trời, dù sống thương đau. Mai kia chết rồi trở về cát bụi, giàu khó như nhau. Nào ai biết trước số phận ngày sau, ông trời sẽ trao.